đón quý vị trở lại với chương trình Mẹ chồng nàng dâu. Cảm ơn nhãn hàng Tràng Phục Linh Plus dành riêng cho đại tràng co thắt và ruột kích thích tài trợ cho chương trình Mẹ chồng nàng dâu. Thưa quý vị, 15 giờ 30 thứ bảy hàng tuần là khung giờ rất quen thuộc, ta gặp lại nhau để chia sẻ những cái câu chuyện giữa mẹ chồng và nàng dâu, để ở đâu đó chúng ta cảm giác rằng đó là câu chuyện của mình rút ra kinh nghiệm để gia đình hạnh phúc hơn, mẹ chồng nàng dâu gần nhau hơn. Ngày hôm nay chúng ta sẽ gặp gỡ hai cặp đôi mẹ chồng nàng dâu, câu chuyện của họ như thế nào, mời quý vị và các bạn chúng ta bắt đầu theo dõi. Em mới gọi em nói với chồng, thế là em đâu có nghĩ là chồng gọi la chồng mẹ đâu, cái xong là mẹ mới nói lại cho em, rồi lúc đó em mới chồng đúng không? em mới giận bực chồng chứ em đâu có phải là bực mẹ. Xin mời. Xin mời cô. Dạ chào cô, chào chị, mời chị. Em. Chào cô, chào em. Rất vui được chào đón mẹ chồng nàng dâu đến tham dự chương trình. Chúng ta chia sẻ câu chuyện mình để có thể những gia đình khác họ rút ra bài học kinh nghiệm để họ có thể hạnh phúc hơn. Cho tôi xin giới thiệu, tôi là Trần Thị Cẩm, nay tôi là 47 tuổi, tôi là nội trợ huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước. Từ Bình Phước xuống đây luôn á hả? Xin mời chị giới thiệu về mình. Dạ em chào chị Lê Lộc, em là Nguyễn Thị Lia, em năm nay 27 tuổi, em làm kế toán, em đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Dạ, mình làm dâu được bao nhiêu lâu rồi chị? Dạ em làm dâu được 3 năm mà chị. Mình có em bé chưa? Dạ rồi. Dạ. 3 năm là một chặng đường cũng chưa dài lắm nhưng cũng phải là ngắn lắm. Chắc chắn có nhiều câu chuyện để chúng ta chia sẻ với khán giả truyền hình đây. Cái ngày đầu tiên á, mà mình gặp con dâu tương lai á, thì mình thấy có ấn tượng hay không, có gì để nhớ không? Lần đầu tiên là Lia về trên nhà chơi, ban đầu thì cũng đưa về 3-4 lần gì đó. Rồi cái lần chắc cũng phải cỡ lần thứ 6 thì là khi đưa về chơi á thì là mới thấy Lia là nó có cái bệnh của nó là bệnh bị động kinh á, anh Quỳnh Linh. Thế xong rồi khi đang ăn tô mì, Lia nó mới có cái hiện tượng là khi nó bị lên cơn á, tôi mới nói là mấy thằng con trai bạn mày chắc nó bị bệnh động kinh á. Cái con trai tôi nó nói không phải đâu mẹ, nó có bệnh dạng bệnh phụ nữ á, khi có tháng á thì là nó mới bị như vậy. Khi hết rồi thì nó trở lại bình thường. Đi về trên nhà, đi hai đứa chở nhau đi về dưới thành phố á, thì thằng con trai tôi chắc nó không có nói gì với Lia. Thì xong rồi Lia nó mới có điện, nó nói là bác ơi, cái bệnh có con như vậy thì thôi bác để cho tụi con quen nhau, chứ giờ mà bác tự dưng mà chia rẽ hai đứa con ra thì con không chịu được. Hay là lúc đó là hai anh chị là cũng thương nhau mùi mẫn rồi. Nhưng lúc đó cô có lo rằng sau này con dâu mình về cứ bệnh nó hoài sao không? Nói chung là cũng lo, thì lo là sợ là con nó về lấy về rồi giờ mà nó bị bệnh như vậy, mình sợ con trai mình lỡ sau này lại mang cái bệnh như vậy rồi khổ con trai mình. Thật sự là như vậy. Dạ đúng đó, rồi. anh Quỳnh Linh như thế. Rồi xong rồi con trai thì nó cũng nói chung là nó cũng giải thích quanh co chứ nó không nói sự thật. Nhưng mà thực trong cái ánh mắt của tôi nhìn nó, tôi nhận xét là tôi biết là nó là bị bệnh đó. Lúc đó là khi mà em về đó thì bị bệnh như vậy thì em có lo là khi mà ngày ra mắt mẹ chồng tương lai mà mình bị vậy mình có suy nghĩ gì không? Gia đình em cũng tìm hiểu là cho em chữa. Thì sau này em cũng có nói với mẹ chồng đó là cái bệnh này con chữa sẽ hết. Thì trong khoảng thời gian mà tụi em quen nhau thì em cũng chữa hết. Chị cho em hỏi là cái ấn tượng đầu tiên của chị khi mà gặp mẹ chồng á? Trời, lần đầu tiên em về em gặp mẹ chồng mà em nhìn mẹ thấy mẹ dữ lắm. Nhưng mà mẹ thấy dữ lắm. Cô dữ ở đâu, mặt này đâu có dữ đâu. Không, mà lần đầu tiên về em gặp mẹ em thấy trời ơi, mẹ nhìn mặt mẹ này cũng không có vừa đâu nha. Mẹ có la có nói gì mà em Không, nghĩ vậy? mình thể hiện trên khuôn mặt á. Trời, mới về nghĩ xấu mẹ chồng rồi không? Ai đàn dâu nào không về cũng sợ mẹ chồng nó, mẹ chồng dữ hết trơn á. Dạ. Rồi sao? Xong rồi em cũng có nói với chồng em đó, nhìn mẹ anh cũng dữ giống hiền rồi nha. Thì trong khoảng thời gian quen á thì về qua lại em cũng thấy thật sự là mẹ không có dữ như mà mình nghĩ. Rồi sau đó thì ngày về làm dâu đó cô, thì có những cái chuyện lúc đó có chuyện gì xảy ra không? Thì lúc đầu á thì Lia nó quen á thì nó nói là về làm dâu, nhưng mà sau này kiểu như Lia lại là đi làm một cái công ty đó, rồi chúng hai đứa cứ cãi vã nhau. Ban đầu mà thương á
thì nói là về đồng ý về làm dâu, nhưng mà sau không thương nữa thì lại nói là không chịu về làm dâu. Tôi có nhắn tin cho Lia là nói thôi con mà không đồng ý về quê làm dâu á thì trên gia đình đây bác cũng không đồng ý, tại nhà bác là có một mình con trai thôi. Mà giờ Lia nó trả lời thẳng, nó nói là nó không về làm dâu. Nhưng mà sao, lý do sao em không chịu về làm dâu? Là phụ nữ thì mình có thể bỏ qua nhiều cái tật xấu này nọ, nhưng mà đến một cái giai đoạn nào đó thì những cái tật xấu đó không bỏ, nó không giảm bớt đi, mà nó càng ngày nó càng quá đáng nữa. Nên mình mới bực bội, mình nói ảnh không chịu bỏ, mình cũng không chịu nổi. Nên trong thời gian mà em đi làm ở một công ty á, thì trong thời gian hai đứa cũng cãi lộn, nên có thời gian đó mình làm bên đó có một cái anh đó, ảnh cũng thấy mình như thế, ảnh cũng động viên an ủi, thì mình cũng kiểu như mình cũng bị ngã lòng, mà trong vừa đã xa nhau và vừa gây lộn nữa, có người khác nhảy vào thì tất nhiên là mình cũng bị ngã lòng chứ. Đúng rồi. Em mới quyết định đó, bây giờ em không, nếu mà đến với nhau thì em sẽ không về dưới làm dâu đâu. Em mà về dưới làm dâu thì cái tính của anh như thế này nữa Cái thì đó nó anh lẫy thôi đúng không? Đúng rồi. Chứ đâu phải vì cái chuyện giữa hai người Đúng mà rồi, đúng nó rồi. ảnh hưởng đến chuyện làm dâu đâu. Dạ, Nó đúng lẫy rồi. thôi. Nó lẫy thôi. Rồi sau khi về làm dâu thì câu chuyện tiếp theo là như thế nào chị? Em với mẹ chồng á mà hợp nhau thì rất là hợp. Tính tình là hai mẹ con rất là hợp. Hai mẹ con thường hay động viên, an ủi, chia sẻ những cái việc này nọ gia đình. Mình tuy là mình gái ở trên thành phố này, nhưng mà mình nhìn mẹ chồng quê, mình không bao giờ mình có cái sự phân biệt mình là gái thành phố hoặc là mẹ chồng mình là quê. Về với mẹ cũng có nhiều tật xấu đó. Xấu của mẹ là cái gì mà chị không thích đó? Không thích đó hả? Mẹ hay thả đồ bừa bãi lắm, mà em thì em sống trong nhà em hay gọn lắm. Tuy mẹ bừa bãi nhưng mà em vẫn dọn cho mẹ, dọn xong mà em vẫn hay cằn nhằn mẹ lắm. Chị ăn uống trong nhà rồi chị Ăn uống trong nhà thì em với mẹ cũng hợp lắm. Tuy em người Trung, mẹ em người Bắc, nhưng mà em mẹ ăn rất là hợp. Em chỉ có ăn không có hợp với bố chồng thôi, còn mẹ em Cha này cũng căng rồi nha. rồi ăn chung một bàn vậy thì sao? Mẹ hay nấu cho em với mẹ phần riêng, còn cho bố phần riêng. Trời ơi, vậy hoài vậy luôn á hả? Trời Cũng ơi. cực nha. Còn chuyện gì mà không hợp giữa mà hai mẹ chồng nàng dâu nữa không cô? Gần đến tôi nuôi con bé cháu nội đó, khi ban đầu thì hai vợ chồng nó bàn là để thuê nhà hàng á. Thế nhưng mà tôi thì nói thôi để đó mẹ nấu cho. Thì hai vợ chồng cũng nhất trí. Sắp đến ngày tôi nuôi bé rồi thì đi làm về tôi cũng mệt, tôi cũng than mệt mỏi người gì đâu á. Lian nó lại không nói gì, thế là nó điện cho chồng nó. Mẹ kêu mẹ mệt mỏi đó, không biết là mẹ có nấu được hay không. Đấy, khi chồng nó lại điện lại cho tôi nói là ủa mẹ mệt hả? Nói mẹ mệt thì sao? Bảo thì tao đã nói mệt thì tao nấu được, tao đã nói tao hứa tao làm là tao làm. Đang bữa cơm ăn á, tôi mới la luôn Lia là cả ngay bữa cơm. Có cái chuyện có vậy thôi mà mẹ nói với mày nói với chồng mày làm gì mà để cho nó điện tới điện lui. Không biết là lúc đó có vẻ giận mẹ chồng hay không thì tôi không biết, nhưng mà thấy cái lặng lẽ không nói gì. Ngay cái bữa buổi tối đó là giận mẹ thì giận đâu khoảng cỡ 2-3 ngày gì đó. Giận gì tới hai ngày dữ vậy? Phải 2 ngày, hơn 2 ngày. Thực sự em không có phải là em giận. Cái thời gian lúc đó là em chồng nó mới vừa cưới. Trong thời gian đó mẹ làm rất là cực, nên em cũng mong là muốn là thôi mình đặt đi cho nó đỡ mệt mẹ. Mà mẹ thì không chịu, cái đòi thức khuya dậy sớm nấu. Em mới gọi em nói với chồng. Thế là em đâu có nghĩ là chồng gọi la chồng mẹ đâu. Cái xong rồi mẹ mới nói lại cho em, rồi lúc đó em mới giận chồng đúng không? Em mới giận bực chồng chứ em đâu có phải là bực mẹ. Đây là một chuyện hiểu lầm Đúng thôi. rồi, em đang đúng bực ra chồng. Đúng ra thôi chồng cũng im luôn, ai về đi mét lại mẹ. Em mét chồng mét mẹ, cứ mét vòng mới giận nhau vậy thôi. Cái chuyện mà cô con dâu mà nói cô hay bừa bãi đó là sao cô? Hay bừa bãi thì cái tính tôi thì nó hay cầu thả, làm đó bỏ đó xong rồi lại quên rồi. Tuy bừa bộn nhưng mà mẹ rất là sạch sẽ. Ở nhà thường là mẹ có hay la chị không? Đôi khi mẹ cũng không có la, nhưng mà mẹ hay nói lại với chồng á, để chồng nhắc. Nữa mét nữa, mẹ mét chồng mét vợ, cái vợ giận mẹ chồng, lòng vòng như hoài. Bây giờ nói thẳng với con dâu không cô? Tôi nói thẳng với con dâu thì tôi ít nói lắm. Tôi chỉ là phàn nàn mấy thằng con trai thôi. Thực ra muốn nói để cho chồng nó biết, để cho chồng nó nói, nó mà sợ nói ra thì lại chồng nó đầy mắng vợ nó, thì lại con dâu đó lại nói là mẹ chồng lại đi thọc mặt, con thì không nói thẳng mà đi thọc mặt với lại chồng.
Sao cô không nói thẳng đi mà sẽ nói là con Tại mình? cái tính của tôi thì nhiều khi nói thẳng ra mấy con dâu thì nói thẳng ra thì lại cứ sợ mất lòng. Đó, cái chuyện này là hay xảy ra trong gia đình lắm. Đó, lại cứ sợ mất lòng, sợ mất lòng là con dâu nhiều khi nói bà mẹ chồng gì mà cứ hay để ý con dâu từng ly từng tí, bắt bẻ đồ này kia nọ. Em không biết là chị muốn là mẹ mình nói thẳng với mình mọi chuyện hay là phải qua chồng? Dạ, nói chung là em muốn mẹ nói thẳng với em thôi. Khi mà mẹ nói thẳng thì lúc đó em cảm nhận được. Còn mà mẹ nói qua chồng thì chồng mà nói lại với mình lúc đó mình khó chịu lắm. Chị có sợ mà nói thẳng mất lòng hai mẹ Không. con không? Không. Nó Em đâu có không. sợ đâu cô. Bởi vì nói qua người này kia á là ta nói tam sao thất bản á. Tức là nói qua giống như nãy cái chuyện mà em nói với chồng xong chồng mét lại với mẹ nó đã qua câu chuyện khác rồi. Bây giờ mẹ không nói với em, nói qua chồng em nói lại nhiều khi em cũng nghe thành cái chuyện khác nữa. Dạ. Cái chuyện này thật sự mà nói thì chúng ta cũng cần phải rút kinh nghiệm. Hả cô đó, con dâu đâu có buồn nói thẳng đâu có sao đâu. Bởi vì khi đã về nhà sống chung rồi á thì coi như là con ruột rồi đúng không? Đôi khi chính ra con dâu lại thân hơn là con trai ruột của mình nữa. Con dâu nó gần gũi thành ra là mình đừng phân biệt cái chuyện đó, mình coi như con ruột đi, có gì mình la nó. Mày làm gì không được á, mày ấy thì mày nói mày ấy đi, đừng này kia thí dụ vậy. Dạ. Hả cô, chứ mình nói vòng vòng thì nó... Thì đúng, nhưng mà về cái vấn đề mà ví dụ như tôi buồn ông xã thôi á thì lại như buồn con gái thôi thì lại hay kể tâm sự mấy con dâu. Đó, lấy khổ không? Cái còn nói dâu nói qua con gái giận nữa. Đó, nó ở trên nhà thì lại mẹ con tối là vô buồn là nằm tâm sự. Còn nếu mà không nó ở trên thành phố đây thì lại điện thoại qua điện thoại lại nói chuyện. Còn bây giờ cô hiểu ra vấn đề rồi cô. Chính ra cô là người rất là thương chồng thương con, nhưng mà chính thương mà cô không có nói thẳng. Bây giờ giận chồng thì đi nói với con, giận con nói với chồng, giận dâu nói với con ruột, giận con ruột nói với con dâu. Cứ lòng vòng như thế thì nó sinh ra nói chung là nó tán loạn hết trơn á. Dạ. Đây là vấn đề mà cần thay đổi đó cô. Mong muốn nhất của em á là những cái việc khó khăn trong gia đình á mẹ sẽ vượt qua hết. Và cái quan trọng nhất á là em mong cho mẹ có sức khỏe, tại vì mẹ cũng có nhiều bệnh như đau khớp này nọ mà mẹ làm rất là nhiều. Em cũng mong cho mẹ sẽ có bớt bệnh đi. Có mong mẹ nói thẳng gì không? Dạ mong chứ. Mẹ cái gì bây giờ mẹ Nói cứ đi. nói thẳng hết cho con biết. Cô có mong chị thay đổi gì không cô? Qua chương trình này tôi cũng mong muốn là mỗi một tháng là nó cho con nó về dưới quê để thăm ông bà nội, gia đình mình sum họp. Mong muốn mãi mãi được mẹ con được lúc nào cũng cứ mẹ chồng nàng dâu được gắn bó được như vậy hoài được mãi mãi là cái tốt. Bây giờ mình xem chồng của em muốn hai mẹ con thay đổi điều gì? Nếu mà nói về mong muốn thay đổi á, nói về mẹ đầu tiên á, tôi muốn mẹ tôi là chăm sóc, chăm lo cho bản thân mình hơn, nhiều hơn một xíu. Có những lúc mẹ bệnh, mẹ ốm, mẹ đau nhưng mà mẹ cố gắng gọi là chống chọi, gọi là cảm giác là mình sống chung với cái bệnh luôn, không muốn bộc lộ với ai, không muốn nói với ai hết. Với lại mẹ trau chuốt hơn về hình ảnh bản thân một xíu. Dù gì mẹ cũng vẫn còn trẻ một tuổi hơn chứ chưa đến mức là gọi là già. Còn muốn thay đổi về vợ thì hơi nóng tính, hay ăn hiếp chồng quá. Còn cũng mong muốn vợ bớt nóng một xíu, với lại đề nghị vợ là bớt bỏ cái tính hay quên đi. Còn về mối quan hệ của hai mẹ con á, hiện tại bây giờ cái mối quan hệ rất là ok, rất là tốt. Thì mong hai mẹ con giữ được cái mối quan hệ như này hoặc phát triển tốt hơn một xíu nữa. Nói chung là con trai nó quan tâm đến mẹ như vậy là tôi thật là cái niềm hạnh phúc của tôi thấy như vậy tôi rất là mừng. Tự nhiên tôi thấy tôi rất là xúc động qua chương trình này mà để tạo cơ hội để cho mẹ chồng nàng dâu mà với lại thằng con trai nó tâm lý mẹ như vậy, thật sự thì nó rất là thương mẹ. Thực sự mẹ lo cho mọi người trong nhà nhưng mà đôi khi mẹ quên hết cái việc chăm lo cho mình. Nhiều khi mẹ bệnh, mẹ ốm, mẹ yếu, mẹ không có lo cho mình hết, mẹ cứ mua thuốc đại mẹ uống thôi. Bây giờ mẹ cứ lo cho mình đi, cho sức khỏe mình nó có thì lúc đó thì con cái nó về, con cháu nó về nó tụ họp trong gia đình thì nó thấy ông bà mà khỏe thì lúc đó ai cũng đều vui hết á. Nãy giờ thì mẹ cũng mong muốn cái điều mà hai vợ chồng em cũng chưa
có đưa con về đó. Con hứa là con sẽ thường xuyên dẫn bé về chơi để cho mẹ đỡ buồn, cho vui nhà vui cửa. Mẹ cũng nhất trí về cái vấn đề của con như vậy. Hai mẹ con ôm chặt lấy nhau nào. Rút kinh nghiệm thôi, không có gì hết ha. Nào, hãy nhận một kỷ niệm của chương trình. Cảm ơn. Dạ, chúc gia đình thật hạnh phúc, sức khỏe và thành công trong tất cả mọi công việc. Dạ, ngoài phần quà từ chương trình, con cũng có phần quà dành cho bác. Đó là natto enzyme ngăn ngừa tai biến đột quỵ, nguyên liệu từ Nhật Bản. Còn đây là dành cho chị, dạ Natogen giải độc gan và tăng cường chức năng gan. Thì bạn tôi mới nói rằng là phải quấn như thế này này, tôi vẫn không quấn được. Xong thì bạn tôi nói rằng là sao mày ngu thế,